Và trong buổi livestream mới nhất của mình thì lần đầu tiên bà Phương Hằng đã phải rơi nước mắt kể về câu chuyện làm từ thiện của mình và sức ép dư luận quá lớn trong suốt thời gian vừa qua. Và đúng 20 giờ ngày 31 tháng 5 thì bà Phương Hằng tiếp tục livestream để chia sẻ về những câu chuyện. Và đáng chú ý, trong buổi livestream lần này thì có nhiều cảm xúc hơn tất cả. Và đây cũng là lần đầu tiên thì bà Phương Hằng đã phải rơi nước mắt khi kể cái câu chuyện làm từ thiện và những sức ép từ dư luận bà và gia đình đang phải gánh chịu trong suốt thời gian vừa qua. Và bây giờ trên kênh YouTube Trường Đua Đại Nam, chúng ta hãy cùng xem bà Phương Hằng chia sẻ về những cái câu chuyện của mình trong quá trình hoạt động từ thiện và bà đã rơi nước mắt như thế nào. Hello, xin kính chào tất cả quý vị cộng đồng mạng trong và ngoài nước. Hôm nay Phương Hằng tôi cũng không được khỏe lắm, thì cũng thông báo với quý vị là hiện nay là cả gia đình tôi đã về Đại Nam và vô một cái khu vực riêng để mà tránh dịch, và cũng là một cách để mà cách ly, để mà giữ gìn sức khỏe cũng như là giữ gìn cho tất cả mọi người, cùng một số nhân viên. Tại vì ở khu du lịch Đại Nam của chúng tôi là một khu du lịch lớn, cũng có khách sạn, cũng có những cái khu mà để cho khách nước ngoài đến Việt Nam cách ly. Khoảng chừng hơn một năm nay thì cái số người đến cách ly ở khu du lịch Đại Nam cũng rất là lớn đó quý vị, là một khu vực biệt lập riêng. Cho nên là dịch đó thì chúng tôi về đây thì chúng tôi có những khu vực riêng, và anh em nhân viên công ty Đại Nam vẫn phải đi làm và vẫn tiếp tục đón những cái khách mà chẳng may có bệnh hoặc là đang trong cái giai đoạn cách ly thì cũng đến khu du lịch Đại Nam để cách ly xã hội, để mà được kiểm tra, cũng như những cái nơi khác, vì cái khu du lịch ở đây rất là lớn. Thì hôm nay tôi thật sự là không có khỏe đâu quý vị, nhưng mà quý vị rất là thương mến tôi, nhắc nhở tôi rồi mong gặp tôi, cho nên là tôi rất là cố gắng. Mới xuất hiện có mấy phút mà đã 35.000 người xem rồi đó quý vị. Thì để không phụ lòng quý vị thì tôi luôn luôn muốn mang đến cho quý vị những cái cảm xúc, những cái rất là thật, rất là chân thành. Bởi vì tôi hôm nay thật sự ra thì tôi muốn trần tình với quý vị. Thì quý vị biết là dịch hiện nay là đang tấn công vào đất nước của chúng ta, thì hình như là ai cũng lo lắng hết. Có những khu vực là đã bị cách ly. Thật sự là trong các cái trận mà dịch đó, thì lần này hình như là lớn nhất. Nó khiến cho chúng ta hoang mang, lo lắng. Và riêng tôi thì tôi cảm thấy rằng là rất là buồn. Thì tôi cũng đã liên hệ với một số nhà cung cấp để có thể mua vaccine khoảng 10 triệu liều tới 15 triệu liều để có thể giúp đỡ cho dân mình trong cái cơn dịch này. Thì đó là tất cả những gì tôi có thể làm được. Tôi và anh Dũng mình phải có một cái thời gian để chuẩn bị, mà thuốc nhập về tới đây thì cũng phải mất đi là 1 tháng 20 ngày và nhập liên tục để có thể giúp cho dân mình qua được cái cơn đại dịch này. Thì quý vị cũng biết rằng là cái trận đại dịch này đối với chúng ta là một trong những cái mà chúng ta cảm thấy là rất là lo lắng, vì mỗi ngày đọc tin tức á, thì thấy cái số lượng nó càng tăng thì mình rất là buồn. Nhưng mà hôm qua thì vẫn còn vui một chút, là cho nên tôi mới hẹn với quý vị là hôm nay chúng ta sẽ nhậu online. Nghĩa là hôm nay đây là cái ly rượu này quý vị, đây là ly rượu thật, và hiện nay đã có 50.000 người đang theo dõi chỉ có ít phút thôi. Thì tôi cũng đã hiểu là quý vị đã rất là thương mến tôi như thế nào. Thì ai đang muốn nhậu online với Phương Hằng tôi thì hãy cùng ly. Đây là rượu thật nha quý vị. Đây là rượu thật chứ không có giỡn nha quý vị. Tôi uống thật và tôi uống với lại vài nhân viên của tôi trong cái phòng làm việc này. Thì trước khi vô đề thì cho tôi vô một chút xíu nha quý vị. Vì hôm nay tôi muốn sống thật. Và khi mà rượu vào thì lời nó ra. Nhưng mà đôi khi có những lúc mà mình cần sống thật.
Và đây là những cái ngày tháng mà tôi cảm thấy rằng ở ngưỡng tuổi 50, tôi không biết là tôi hạnh phúc hay đau khổ. Tôi thành công ở cái điểm này thì tôi lại mất mát cái điểm kia. Đó cũng là những cái quy luật rất là đời, rất là thường. Nhưng mà riêng tôi thì tôi đã trải qua rất nhiều cung bậc cảm xúc trong cuộc sống rồi. Và tôi sẽ kể cho quý vị nghe là tôi đã chết hụt 3 lần. Từ lúc nhỏ đến bây giờ tôi đã chết hụt 3 lần rồi. Cho nên tôi không có sợ chết đâu quý vị. Bởi vì con người ta có số phận hết. Khi mà ai đã từng ở một cái cửa thập tử nhất sinh á, chẳng hạn như tôi nói thật với quý vị ở đây là tôi đã có một cái căn bệnh huyết áp. Có cái huyết áp tôi lên mà tôi không đo được, nghĩa là nó bung số luôn, không còn kiểm soát được cái huyết áp, nó còn trong một cái phạm vi kiểm soát, nghĩa là nó bung số luôn. Thì bệnh viện Chợ Rẫy rồi nhiều bệnh viện đâu có lại gì cái mặt của tôi đi cấp cứu. Cho nên trong những cái lúc đó thì tôi thấy cái hơi thở nó ngắn ngủi lắm. Mình khi tim mình đập mạnh, nó dồn dập huyết áp lên cao á, mình nghĩ mình chết rất là đơn giản. Cái chết nó rất là đơn giản, khi mà mình ngừng thở thì mọi thứ nó dừng lại hết. Cho nên tôi đã 3 lần chết hụt rồi. Và tôi cũng đã rất nhiều lần thấy cái chết nó mong manh quá. Cho nên Phương Hằng tôi không có sợ chết đâu quý vị. Nếu mà chết nhẹ nhàng, chết trong thanh thản thì đó là cái phước của mình. Còn mà bệnh nằm một chỗ mà để người khác phải hầu hạ lo lắng cho mình thì đó là cái điều mà mình rất là bất hạnh. Cho nên cái cuộc sống này nó thật là vô thường. Thì vừa rồi chúng ta cũng đã từng chứng kiến ở Ấn Độ á, biết bao nhiêu người đã chết. Chết không kịp nhìn nhau, chết không có một cái nắm tay. Tôi có nhớ là ngày xưa, thôi mời quý vị vô một cái đi nha, rồi mình nói chuyện có khí thế. Mời tụi con nha. Bữa nay tôi uống rượu thật đó. Đây quý vị chứng kiến nha, tôi uống thật nha quý vị. Cho tôi hơi có một chút cảm xúc, tôi say. Thì khi tôi say thì tôi sẽ nói rất thật. Và tôi sẽ trần tình với quý vị. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vô nha quý vị. Quý vị nào đang nhậu online với Phương Hằng tôi nhớ vô nha quý vị. Mời tụi con. Mời tất cả quý vị nha quý vị. Cho nên á, tôi nói thật với quý vị á, có một cái điều là tôi không sợ chết đâu quý vị. Có những lúc tôi nghĩ rằng cuộc đời mình còn những đứa con, mình còn có cái trách nhiệm với xã hội, với con cái. Chứ còn cái cuộc sống á, đôi khi tôi cảm thấy sống cái cõi ta bà này thật là đau khổ. Chẳng có gì để làm vui, chẳng có gì làm thú vị hết. Cho nên á, là khi mà cái trận đại dịch này đến, quý vị có thấy không? Ngày xưa tôi từng nghe ông bà nói là chết trước thì có hòm chôn, có chỗ chôn tử tế. Nhiều khi chết sau á, là cũng chẳng có chỗ để mà chôn. Rõ ràng là chúng ta đã nhìn thấy rằng là ở bên Ấn Độ, quý vị thấy không, có những cái chết mà không có nhìn mặt nhau, rồi cho vội thiêu vàng rồi hất xuống sông. Có những cái mà mình nhìn vô thì mình thấy rõ ràng là cái chết đó rất là vô thường. Cho nên những người nào mà chưa trải qua những cái cảm xúc mà giữa cái sống và cái chết á, hoặc là những cái trận bệnh mà thập tử nhất sinh á, thì còn thích sân si lắm. Ham sân si, ham hơn thua, ham tất cả mọi thứ trên đời để chứng minh mình là một người bá đạo nhất. Nhưng mà khi á, đứng giữa cái sự sống và sự chết vài lần á, thì có thể là sẽ ngộ ra được nhiều thứ. Và sẽ có đôi khi tắt điện thoại nha. Và sẽ có đôi khi á, thì sẽ sống tử tế hơn, biết thương những người xung quanh hơn, và biết chia sẻ nhiều hơn. Là bởi vì tôi đã trải qua, tôi chết hụt 3 lần nữa quý vị. Một lần thì tôi lúc còn nhỏ, khi mà đi bơi á, thì tôi bị chết hụt. Thì tôi bơi, tôi bị đuối nước. Thì có một người bạn đã cứu sống tôi. Và một lần á, thì tôi bị gọi là bị tai nạn. Nhưng mà tôi cũng không có chết, tôi bất tỉnh. Nhưng sau đó tôi tỉnh lại. Và có một lần á, coi như là tôi gọi là muốn tự tử chết. Mà tôi cũng không có đi đến cái con đường mà đến sắp sửa như vậy đó quý vị. Và trong những cái lần mà bệnh sau khi tôi sanh đứa con trai sau cùng á, thì tôi bị huyết áp. Thì quý vị biết là những người nào mà đã từng bị huyết áp mà nó trong một cái trạng thái mà khi lo lắng căng thẳng nó lên cao á, tim đập dồn dập đó, chỉ có mong được thở thôi, mong được thở cho được thoải mái thôi, lúc đó là mệt dữ lắm. Thì nghĩ cái chết nó rất là vô thường, nó đến không biết lúc nào. Cho nên là tôi nói thật với quý vị, sau những cái trận như thế thì tôi đã bỏ qua cuộc sống. Và tôi nguyện với lòng là tôi sống theo hạnh Bồ Tát, là còn sống trên đời này ngày nào
Tôi nguyện làm người tốt ngày đó, cứu đời giúp người và lo cho con cái. Chỉ mong là các con tôi nó khôn lớn, nó trưởng thành và nó sống cho có đạo đức, ít nhất cũng không phá hoại xã hội, cũng không làm cho xã hội phải mang gánh nặng cho tụi nó. Vì tụi nó là tôi đã cũng thấy hạnh phúc rồi. Thì giờ tôi cũng mới liên lạc được với lại một vài người để cố gắng mua thuốc. Trong cái thời gian này cái thuốc vaccine nó rất là quan trọng. Chính phủ nhà nước chúng ta cũng lo lắng cho dân, cũng kêu gọi mọi người đóng góp vô. Thì cái quan trọng nhất là chúng ta phải biết tự cách ly, tự thương mình là thương mọi người. Cho nên vừa rồi có những cái chuyện xảy ra ngoài tầm kiểm soát, cho nên bây giờ nó lây lan rất là nhiều. Cho nên mình rất là tụt cảm xúc quý vị. Cuộc sống đang yên đang bình mà bây giờ phải cách ly, rồi mọi người phải, thậm chí là một cái đơn giản nhất để gặp mặt nhau, để nói chuyện với nhau bây giờ cũng đã khó rồi. Thì cho nên quý vị có thấy rằng là cuộc sống bây giờ nó mong manh không? Nó quá mong manh luôn. Cho nên tôi đã nói thật với quý vị đó, tôi đã biết rằng tất cả nó là phù du, mà cả cuộc đời người ai cũng phải phù phiếm để có được những thứ phù du, để rồi cuối cùng buông tay nhắm mắt cũng chẳng có đem theo được thứ gì. Cho nên nói thật với quý vị là tôi đã bảo quà 80.000 người đang xem đó quý vị, ở kênh YouTube Trường Đua Đại Nam. Tôi đã bảo quà được mất có còn, tôi bảo quà rồi quý vị. Cho dù ngày mai tôi không còn gì, hay là ngày mai tôi có lìa khỏi cuộc đời này, tôi không có gì để hối tiếc hết. Bởi vì lương tâm tôi là một người sống rất thật, sống rất chân thành và rất là sống có tình. Nhưng mà có mỗi một điều là tôi nói thẳng, nói thật, và tánh tôi thì lại không có bánh bèo. Nhiều khi mình nói chuyện thì đôi khi tại vì mình quá thật, mình nghĩ rằng là không có cái gì qua cái thật, cho nên mình không biết dùng lời lẽ môi mép, hay là mình múa may bằng cái miệng để mà mình đi lừa dối người ta, hay là mình làm cho người ta đau khổ, hay mình gạt gẫm người ta, thì tôi không có làm được. Cho nên tôi rỗn rãng, tôi mang cái tâm hồn một cái người đàn ông, nhưng mà bên ngoài là một người phụ nữ rất là xinh đẹp, phải không quý vị? Rồi tôi thì không đẹp, mà ai đẹp hơn tôi ghét vậy thôi à. Nó kỳ lắm. Mặc dù là tôi cũng có tánh đàn ông trong đó đó, nhưng mà ai đẹp hơn tôi không thích đâu, tôi ghét lắm. Thì vậy đó quý vị. Cho nên là cái cách của tôi nói chuyện nếu mà ai hiểu biết và đặc biệt tôi không biết đi hại ai hết, nói ngay, nói thẳng và nói thật. Đôi khi cũng không được lòng người, nhưng mà hãy nhìn vào những gì tôi làm, nó chân thành lắm. Chứ tôi không có che đậy bằng những cái lời nói ngọt ngào, hay những cái lời ma mị, hay là những cái lời dối trá để ru lòng người khác ngủ. Người ta nói là lời nói thì không mất lòng nhau, lựa lời mà nói cho lòi tiền ra. Cho nên tôi không có cần tiền ai hết, cho nên tôi không có biết nói ngọt để tôi dụ người ta lòi tiền ra. Cho nên tôi là một trong những người phụ nữ cá tính cực kỳ. Và nếu không nói một chút là tôi gai góc lắm quý vị. Từ lúc tôi còn nhỏ là tôi đã gai góc, mà tôi là một người phụ nữ rồi gai góc, rồi ba gai, rồi khá là cá tính. Mà riêng tôi là tôi không biết quỳ gối. Tôi kể cho quý vị nghe, hồi lúc tôi còn nhỏ thôi, tôi còn rất là trẻ, rất là nhỏ thôi, mà ba tôi đánh tôi không phục. Tôi không phục là tôi không phục, chứ không phải là ỷ lớn đánh tôi mà bắt tôi phục. Hay là ba tôi nói, tôi nhìn ba tôi bằng ánh mắt là không phục, nhìn coi như là căm hận, đúng không? Là ba tôi đánh thêm một lần nữa, nhưng tôi vẫn không phục. Thì sau khi đó thì ba tôi mới thấy rằng là dùng bạo lực để đối với tôi có vẻ không mắc phê. Thật đó quý vị, tôi như vậy, chứ còn mà dùng bạo lực đối với tôi thì tôi nghĩ tôi có một lần sống lần chết, tôi không có sợ. Đặc biệt là tôi không biết sợ gì hết á. Cho nên đó là sau đó ba tôi phải chuyển qua một cái thế là dỗ ngọt, chỉ có nói tử tế là tôi nghe thôi. Còn mà dùng bạo lực, dùng tất cả mọi thứ mà để mà tấn công tôi, hay là dùng mọi thứ mà để uy hiếp tôi tôi không có sợ đâu. Vì tôi nghĩ rằng trời sinh tôi ra đã có một cái sứ mạng rồi. Không phải tự nhiên tôi trở thành một cái người phụ nữ. Hôm nay tôi có được cái quỹ mổ tim, và tôi sống tất cả vì mọi người. Và tôi về Đại Nam 15 năm. Chỉ còn một tuần nữa thôi là tôi với anh Dũng đã có với nhau được 15 năm. Thì trong 15 năm đó vui buồn, sướng khổ, có biết bao nhiêu cái góc khuất khổ đau, có biết bao nhiêu cái điều ngang trái, có biết bao nhiêu cái mà nước mắt của tôi cộng với máu của tôi đổ dài trên sự nghiệp thành công của anh Huỳnh Uy Dũng. Có ai hiểu không? Cho nên là tôi nói thật với quý vị, tôi hay nói đùa là 15 năm tôi hết hợp đồng, ai có thích ứng cử cứ vào đi, cứ tự nhiên sòng sọc bước vào. Tôi không bao giờ có một ý kiến nào hết. Thì nhiều khi chỉ ở trong cuồng mới biết cái nỗi khổ đau của người trong kẹt, nó áp lực kinh khủng lắm.
Nói thật với quý vị á, nó áp lực kinh khủng lắm, mà nhiều khi tôi suy nghĩ á, cuộc đời có cái gì đâu để đánh đổi, nhưng mà nó là sứ mạng, nó là số phận rồi, thì mình cũng không phải là mình muốn chạy bỏ số phận hay là mình đổi thừa cho số mạng. Nhưng mà phải nói là tôi là một người đàn bà có số phận đó quý vị. Những cái gì tôi mong cầu, tôi mơ ước á, tôi đều đạt được hết á. Nhưng mà hình như là ông trời cũng không cho ai hết bao giờ, cũng lấy đi thứ này cho mình thứ kia. Có những thứ rất đời, rất thường mà cả đời tôi mơ ước không bao giờ có được. Còn cái cơ bản nhất, con người sinh ra ai cũng có cái tổ, ai cũng có cái mái ấm gia đình, ai cũng có những cái rất đời, rất thường. Nhưng mà nhiều khi Nguyễn Phương Hằng tôi không có.